Chào bạn, người lữ khách đang mỏi mệt giữa mùa đông của cuộc đời. Có những ngày, chúng ta thấy mình như bị bủa vây bởi sương giá. Một nỗi mất mát ập đến, một thất bại đau đớn, hay đơn giản là cảm giác cô độc giữa thế gian rộng lớn này. Chúng ta tự hỏi, tại sao lại là tôi? Tại sao khổ đau cứ mãi bám lấy mình? Nhưng bạn ơi, bạn có biết rằng những đóa sen đẹp nhất, tinh khiết nhất không nảy mầm từ những khu vườn nhung lụa. Chúng nảy mầm từ bùn lầy, và kiên cường nhất là những đóa sen nở rộ ngay giữa tuyết lạnh. Hôm nay, Tâm An Phật Ngôn mời bạn cùng đi tìm ý nghĩa thực sự của nỗi đau qua hành trình của hoa sen trên tuyết, để bạn thấy rằng nghịch cảnh không đến để đánh gục bạn, mà đến để giúp bạn nở hoa. Trong giáo lý nhà Phật, hoa sen là biểu tượng của sự thanh tịnh. Nhưng để có một đóa sen ngát hương, nó phải bén rễ từ bùn sâu tăm tối. Nếu không có bùn, sẽ không có sen. Nghịch cảnh trong đời bạn cũng vậy. Những giọt nước mắt, sự phản bội hay nỗi nghèo khó chính là lớp bùn vào dinh dưỡng nhất cho tâm hồn. Khi bạn ở dưới đáy của sự đau khổ, đó cũng là lúc bạn đang ở gần với sự thật nhất. Tuyết lạnh của cuộc đời có thể làm tê buốt đôi bàn tay, nhưng nó lại giữ cho trái tim bạn sự tỉnh táo để nhìn sâu vào bản chất của vô thường. Nếu cuộc đời chỉ toàn nắng ấm và hoa thơm, chúng ta sẽ mãi ngủ quên trong sự hưởng thụ, mà chẳng bao giờ khao khát tìm về bến bờ giác ngộ. Sai lầm lớn nhất của chúng ta khi gặp nghịch cảnh là cố gắng vùng vẫy và oán trách. Càng chống đối, sương giá càng bao vây. Hoa sen trên tuyết không oán trách mùa đông. Nó lặng lẽ tích tụ nhựa sống dưới lớp băng dày. Đi qua nghịch cảnh không phải là gồng mình lên để chiến đấu, mà là nghệ thuật của sự chấp nhận. Chấp nhận rằng nỗi đau là một phần của hành trình nhân sinh. Khi bạn ngừng hỏi tại sao và bắt đầu hỏi tôi học được gì từ điều này, đó là lúc lớp tuyết bắt đầu tan chảy. Mỗi vết sẹo trên trái tim bạn thực chất là một khe hở để ánh sáng của trí tuệ len lỏi vào. Bạn không yếu đi vì những tổn thương, bạn đang trở nên rực rỡ hơn theo cách riêng của mình. Hôm nay, chúng tôi mời bạn cùng lắng nghe một câu chuyện về tình nghĩa phu thê, về cách mà một đôi vợ chồng đã biến nỗi đau thành sức mạnh và biến mùa đông khắc nghiệt thành khu vườn của sự tỉnh thức, để chúng ta thấy rằng giữa băng giá cuộc đời, tình thương và niềm tin chính là ánh mặt trời ấm áp nhất. Ngày xưa, ở một vùng núi cao hẻo lánh, có đôi vợ chồng nghèo sống trong một mái tranh đơn sơ. Người chồng hiền lành, siêng năng, người vợ nết na, tần tảo. Cuộc sống của họ tuy đạm bạc nhưng luôn tràn ngập tiếng cười. Họ cứ ngỡ bình yên ấy sẽ kéo dài mãi mãi. Thế nhưng, một mùa đông năm nọ, thiên tai ập xuống. Cơn bão tuyết lớn nhất trong lịch sử đã vùi lấp toàn bộ mùa màng, cay nghiệt hơn. Người chồng trong lúc cố gắng cứu vãn số hoa màu đã bị đổ bệnh nặng. Căn nhà nhỏ giờ đây không còn hơi ấm của bếp lửa, chỉ còn tiếng ho khan của người chồng và cái lạnh buốt xương của sự bế tắc. Nhìn chồng nằm trên giường bệnh, người vợ không một lời kêu ca. Nàng đem hết những kỷ vật cuối cùng đi đổi lấy thuốc men.
Mỗi ngày, nàng phải đi bộ hàng dặm đường rừng trong tuyết dày để tìm lá thuốc. Có lần, đôi chân nàng tê dại vì lạnh, nàng ngã quỵ xuống lớp tuyết trắng xóa. Trong cơn kiệt sức, bà nhìn thấy một mầm hoa sen đá nhỏ nhoi đang vươn mình lên khỏi mặt băng. Nàng chợt nhận ra, nếu mầm cây nhỏ bé kia còn không bỏ cuộc, sao nàng lại có thể buông xuôi? Nàng gượng đứng dậy, mang theo hơi ấm của niềm tin trở về nhà. Những đêm dài thức trắng bên giường bệnh, nàng vừa sắc thuốc, vừa tụng kinh niệm Phật, mong cầu một phép màu cho người bạn đời. Một đêm nọ, người chồng tỉnh lại, nhìn thấy dáng hình hao gầy của vợ dưới ánh đèn dầu leo lét. Đôi bàn tay nàng run rẩy vì nức nẻ, nhưng ánh mắt vẫn tràn đầy sự bao dung. Người chồng rơi nước mắt. Vì tôi mà bà phải khổ thế này. Cuộc đời sao quá bất công với chúng ta. Người vợ nhẹ nhàng nắm lấy tay chồng, mỉm cười. Ông đừng nói vậy. Nghịch cảnh này giống như lớp tuyết ngoài kia thôi. Nó lạnh lẽo, nhưng nó dạy cho chúng ta biết mình cần nhau đến thế nào. Nếu cuộc đời chỉ toàn nắng ấm, tôi đâu biết mình có một người chồng kiên cường, và ông đâu biết tôi có thể yêu ông nhiều đến thế. Vợ chồng mình chính là đóa sen, và tuyết này chính là để chúng ta nở hoa. Câu chuyện của đôi vợ chồng ấy nhắc nhở chúng ta về triết lý sâu sắc của nhà Phật. Khổ đau không phải là kẻ thù. Khổ đau chính là chất liệu của sự giác ngộ. Giống như hoa sen cần bùn để ngát hương, tình nghĩa vợ chồng cần gian khó để trở nên bất diệt. Nếu bạn đang đứng giữa mùa đông của cuộc đời, hãy nhớ, đừng oán trách nghịch cảnh. Tuyết rơi là việc của trời, giữ ấm trái tim là việc của người. Thay vì oán trách, hãy học cách chấp nhận và tìm thấy cơ hội để yêu thương nhiều hơn. Trong hoạn nạn, đừng chỉ nghĩ đến nỗi đau của mình. Hãy nhìn sang người bạn đời, họ cũng đang chịu đựng, cũng đang nỗ lực. Khi hai cái tôi buông xuống, một sức mạnh kỳ diệu sẽ xuất hiện. Khi sức người có hạn, hãy để ánh sáng của Phật Pháp soi đường. Sự tĩnh lặng và niềm tin vào nhân quả sẽ giúp bạn đi qua bão giông với tâm thế bình thản nhất. Bạn thân mến, đóa sen đẹp nhất không phải là đóa sen nở trong hồ bát ngát giữa mùa hè, mà là đóa sen dám vươn mình rực rỡ giữa tuyết trắng đơn côi. Tình nghĩa vợ chồng cũng vậy. Đẹp nhất là khi hoạn nạn có nhau, là khi sương gió cuộc đời chỉ làm cho sự gắn kết thêm sâu đậm. Mong rằng câu chuyện hôm nay sẽ là ngọn lửa nhỏ sưởi ấm trái tim bạn. Dù bạn đang gặp khó khăn về tài chính, sức khỏe hay những bất đồng trong gia đình, hãy nhớ rằng tuyết rồi sẽ tan, mùa xuân rồi sẽ đến. Chỉ cần bạn giữ được hương sen của lòng vị tha và nhẫn nại, bạn sẽ thấy Phật tính hiện hữu ngay trong những thử thách khắc nghiệt nhất. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và đồng hành cùng Tâm An Phật Ngôn. Nếu nội dung này chạm đến bạn, hãy chia sẻ nó cho người bạn đời của mình như một lời cảm ơn thầm lặng. Chúc gia đình bạn luôn vững chãi, hạnh phúc và bình an trong ánh sáng của trí tuệ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.